Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh tiêu đậu xanh nè. Ngoài mềm, trong xốp, rất là ngon. Bánh tiêu thì cũng không có gì khó. Các bạn chỉ cần lưu ý một số bước trong này thì sẽ có ngay một món bánh tiêu nở căng, bên trong thì xốp mềm để thưởng thức nhé. Thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 200g bột bánh mì nha, bột mì số 13, 100g bột mì đa dụng là bột mì từ số 9 cho đến số 11.5. Hai loại này mình dùng là 300g. Thì với 300g bột mình dùng 200ml sữa tươi và 4 muỗng canh đường. Bột nở mình sẽ dùng 1 muỗng cà phê, 1 muỗng cà phê miên khô luôn nha. Đây là hai loại bột mình dùng. Bột bánh mì giúp cho cái bánh nó có rỉ tre và nó ngon hơn, và bột mì đa dụng thì giúp cho vỏ bột nó mềm xốp hơn. Mình sẽ cho hết 1 muỗng cà phê men. Đường thì 4 muỗng canh vậy nè. Các bạn có thể lường bằng muỗng cũng được nữa. Rồi mình cho hết 200ml sữa tươi. Sữa tươi thì có đường hoặc là không đường đều được. Và trộn đều lên cho đường nó tan bớt, cũng như là mình sẽ kích phần men trước á. Rồi bây giờ mình cho vô đây chút xíu muối nữa, 1 muỗng canh dầu ăn giúp cho bột nó mềm hơn. Khuấy đều lên nữa rồi mình sẽ lấy bột mình cho vô. 100g bột mì đa dụng, 200g bột bánh mì. Nếu mà các bạn không tìm được bột bánh mì thì có thể dùng hoàn toàn bằng bột đa dụng cũng được nữa. Bột nở thì giúp cho cái vỏ bột của mình nó xốp mềm hơn, và mình chiên lên nó cũng dễ nở nữa. Còn không có thì khỏi cho, bỏ qua cũng không sao. Trộn đều cho nước và bột nó quyện với nhau. Thì phần bột này nó sẽ hơi mềm nha. Có thể nhồi bằng tay hoặc là mình nhồi bằng máy. Nhồi bằng máy thì mình nhồi từ 5 đến 8 phút là vừa. Còn nếu nhồi bằng tay thì các bạn nhồi từ từ cho nó mịn da nha. Mình cứ đánh đều vậy nè, thì cái phần bột nó quyện lại hết với nhau. Cái bên da của bột nó sẽ hơi mịn hơn thì nó mới được. Cũng không có cần nhồi lâu giống như bánh mì. Rồi mình thấy nó mịn vậy nè, bên ngoài nó láng, và cái khối bột các bạn thấy nó cũng hơi trắng hơn nữa, nó nhạt hơn lúc ban đầu. Vậy là được rồi nha. Rồi mình vét hết cái phần bột dính vô trong cái phới này xuống nè. Nếu nhồi bằng tay thì các bạn mang bao tay hoặc là thoa chút xíu dầu, bởi vì bột rất là dính á. Bột nó mềm thì cái bánh mình chiên lên nó sẽ xốp hơn. Rồi bây giờ mình sẽ đậy kín lại và mình ủ bột nha. Thì nhiệt độ là 30 độ, các bạn sẽ ủ trong vòng 90 phút. Đây là khối bột mình đã ủ được 1,5 tiếng đồng hồ. Các bạn có thể đem ra phơi nắng cho nó nhanh nở. Khi mà mình thấy bột nó nở lên gấp 3 lần và cái màng bột nó căng lên luôn. Cho chút xíu bột mì. Rồi các bạn sẽ lấy bột ra nha. Bột mình nó thấy có nhiều để chan vậy là được nè. Mình dàn hết cái khối bột ra, rồi các bạn phủ thêm bột khô để cho nó đừng có bị dính tay. Phủ thêm bột khô thì mình chỉ cần vo cho nó hơi tròn lại vậy là được rồi. Bên ngoài nó sẽ hơi láng láng, không có cần nhồi lại. Rồi mình chia bột luôn. Cái bánh như vậy khi mà các bạn chiên lên nó mềm và nó có độ xốp, ăn nó ngon, nó không có bị cứng khi nguội. Và mình túm từng viên bột cho nó tròn lại, gấp cái mép sát vô. Rồi mình để qua một bên, lần lượt các bạn làm hết luôn. Thì mình chia ra được có 9 cái bánh thôi. Các bạn có thích bánh nhỏ hơn thì có thể chia nhỏ hơn chút. Làm xong hết rồi thì cái viên bột nào mà các bạn vo trước thì mình sẽ lấy, mình phủ mè nha. Mè trắng các bạn phủ lên. Mình phủ mè xong thì bây giờ cũng là cái miếng bột nào mà mình phủ mè trước thì các bạn sẽ lấy trước. Đây là đậu xanh mình hấp chín rồi cho vô chút đường khuấy đều lên.
Rồi mình cho một ít nhân vào giữa, các bạn đừng có cho nhiều nha, mỗi một cái bánh chỉ khoảng một muỗng nhỏ nhân là vừa. Cho nhiều quá chút mình cán á, nó sẽ bị lú nhân ra ngoài, bánh nó sẽ bị bể á. Dàn đều nó ra, cán nhẹ thôi, không có cần phải cán mạnh tay quá. Mình chỉ cần cán cho miếng bột nó hơi phẳng ra một chút là được. Vậy là được rồi nè. Cán xong hết rồi thì bây giờ mình sẽ đem đi chiên luôn, không có cần chờ. Bắt một chảo dầu, cho dầu nó sôi lên. Dầu mà các bạn thấy nó sôi quanh đũa như vậy là được. Mình sẽ thả miếng bánh vô và các bạn chiên ở mức lửa trung bình nha, đừng có lớn quá. Lớn quá cái bánh nó chín áp nó cũng không có kịp nở đâu. Nếu như bếp điện thì các bạn mở 4/8. Và trong lúc chiên các bạn nhấn nút dầu mình tưới lên, vì cái bánh của mình nó nổi lên trên á, nó không có ngập ở trong dầu. Tưới dầu lên thì giúp cho cái bánh nó nở đều. Cái bước này mình thấy rất là dễ, 10 cái như một luôn, cái bánh nào cũng nở và thành công. Các bạn cứ tưới đều là được à. Thì mình thấy cái bánh nó vàng đều hai mặt, rồi mình vớt nó lên. Tương tự thì mình sẽ chiên tiếp cái bánh thứ hai. Mới cho vô thì nó sẽ chìm xuống, và khi nó nổi lên các bạn xoay đều và tưới dầu lên ngay nha. Mình làm vậy cái bánh của mình nó nở từ từ và nó nở bung ra hết luôn, không có bị chai cũng không có bị xẹp nữa. Rất là dễ dàng luôn. Các bạn cứ làm tương tự như mình thì bảo đảm sẽ thành công để có một món bánh tiêu ngon thưởng thức. Không có thất bại, rất là đơn giản luôn. Chỉ cần lưu ý là mình chiên ở lửa vừa, và trong lúc chiên mình nhớ tưới dầu đều bánh, thì bánh nó sẽ nở đều và căng tròn. Chiên bánh xong hết rồi thì cái bánh hồi nãy mới vừa chiên ra, các bạn để đừng có cho nó đè lên nhau nha. Mình dựng cho nó đứng lên, hoặc là mình tách rời nó ra vì nó còn nóng á. Nếu mà mình đè lên nó sẽ bị xẹp liền luôn. Vì hồi nãy có một cái bánh á, mình đè lên á, cái nó bị cấn, nó xẹp xuống. Cho nên là các bạn dựng đứng nó lên thì cái bánh nó sẽ căng tròn. Và bên trong thì cái ruột nó vẫn còn, cho nên là mình ăn nó sẽ ngon hơn. Còn các bạn đừng có làm cho nó mỏng quá, cái ruột nó mỏng quá nó cũng không ngon. Đây, bánh tiêu là phải có ruột vậy nè, và hòa lẫn với đậu xanh nữa. Một món bánh dân dã, mềm và có độ xốp bông. Thì mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Có độ ngọt cũng vừa, thơm mè nè. Đậu xanh thì mình ăn nó bùi bùi, thon thỏm cái mùi bánh tiêu đặc trưng. Một mùi bánh không thể hòa lẫn vào đâu được luôn, rất là đậm đà luôn á các bạn. Thì mình thấy có một món bánh tiêu thành công ngon miệng thì nó không có khó. Mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện ngay theo công thức này của mình nha. Siêu dễ, siêu ngon luôn. Và đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày xem và ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.